Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dư Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi kẹp nách kiểu phối nơ chéo chéo như vậy. Mình sẽ phối giống như kiểu Cinta đó các bạn. Mình sẽ phối hai mặt đều là nơ kiểu rất là cưng. Thì để hoàn thành cái mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và len sợi như sau. Thì mình hướng dẫn các bạn đó là mã len miêu bò mã 82. Thì các bạn có thể chuẩn bị cho mình qua sợi dệt cũng được, len miêu cô tông 125g hoặc là cô tông Việt Nam. Thì các bạn sẽ chập sợi lại để mình móc cái túi này cho nó cứng cáp. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 300g len sợi. Thì miêu bò các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 6 cuộn tất cả nha. Rồi thì để hoàn thành được cái mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là kim móc 4mm. Nếu các bạn muốn size to thì các bạn chuẩn bị cho mình kim 4.5mm là nó sẽ ra nhỉnh size chút xíu nha. Cái size túi này mình sẽ đo cho các bạn xem nè. Ở cái phần chiều cao của túi á, chiều cao của túi mình đo từ đầu xuống tới phần đáy á là 26cm. Và bề ngang của túi á, bề ngang của túi nó là 35cm nha. 26 x 35 là size túi này mình đựng được khổ A4 đó các bạn, rất là lớn. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một ít đoạn ri băng bản 4cm và bản 1cm nha. Tại vì mình làm hai mặt đó các bạn. Một chiếc kim khâu len và một cái đốt lửa để chúng ta sẽ hơ cái phần nơ ri băng này đó các bạn. Thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu Liễu đều có bán ở shop và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào bài mô tả để chọn mua những cái dụng cụ mình vừa giới thiệu hướng dẫn để các bạn học móc cái mẫu túi nơ đang rất là hot này nha. Rồi chúng ta cùng phần bài học với Liễu thôi nào. Các bạn sẽ dùng hai sợi len song song ở một cuộn len hoặc hai cuộn len cũng được để chúng ta móc sợi chập nha. Rồi đầu tiên các bạn tạo cho mình một nút thắt và móc lên cho mình 41 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Móc tổng cho mình 41 mũi móc xích nha. Xong 41 mũi móc xích, các bạn sẽ bỏ trong móc thứ 41, móc vào chân 40 này cho mình một mũi đơn. Rồi chân thứ hai cũng một mũi đơn. Và các bạn sẽ làm liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Là hàng thứ nhất này các bạn sẽ có tổng là 40 mũi đơn ở 40 chân móc nha. Rồi các bạn móc đến chân cuối cùng cho mình nhé. Rồi móc xong đến chân móc cuối cùng ở chân thứ 40 rồi, các bạn sẽ bắt đầu lên tiếp tới hàng thứ hai. Lên hàng thứ hai móc lên cho mình một mũi móc xích và chúng ta sẽ bắt đầu quay phần len lại, móc vào chân đầu tiên mà chúng ta lên xích đó một mũi đơn. Và các bạn sẽ móc tiếp tục là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình ở hàng thứ hai. Để các bạn cũng móc tương tự giống như hàng thứ nhất vậy đó, là các bạn cứ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Đó, các bạn cứ móc hết đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình. Rồi mình đã móc xong đến chân thứ 40 và bắt đầu lên hàng thứ ba, các bạn cũng móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại và móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Rồi móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi đơn. Là từ hàng thứ ba các bạn sẽ móc tới hàng thứ 8 là mỗi chân móc vẫn móc đều là một mũi đơn. Từ hàng thứ 3 đến hàng thứ 8 thì tất cả các hàng đều cùng chung một công thức, đó là 40 mũi đơn. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 8 và đều là 40 mũi đơn cho cái phần đáy túi như vậy nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 8 rồi, bắt đầu lên phần thân túi nha. Khi lên phần thân túi thì các bạn sẽ móc lên cho mình một xích, hai xích. Rồi mình sẽ móc đều vào cái phần viền đây. Ở đây mình sẽ có 4 cạnh nè, cả hai cạnh ngắn và hai cạnh dài. Thì chúng ta sẽ bắt đầu móc ở cạnh ngắn trước nha. Tại cái chân lên xích này các bạn sẽ cách cái chân lên xích này. Đây chúng ta sẽ móc vào ở chân đầu tiên này nha, một mũi kép. Đây cái chỗ móc xích đây, còn mũi kép là nó nằm ngay kế đó các bạn nha. Rồi
một mũi kép đầu tiên, tiếp tục một mũi kép thứ hai. Mình có 8 hàng móc thì chúng ta sẽ có 8 mũi kép. 8 mũi kép ở cái cạnh ngắn này. 3 rồi. Mũi kép thứ tư. Mũi kép thứ 5. 6 7 và mũi thứ 8. Đó, hai cạnh ngắn của mình nó sẽ có là 8 mũi kép các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quay qua cái cạnh dài. Cái cạnh dài này thì các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên này. Đây, chân đầu tiên đây. Một mũi kép. Bắt đầu tới chân thứ hai. Chân thứ hai đây các bạn. Nẹp luôn cái sợi len thừa vào trong mũi móc. Rồi các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình liên tiếp là mỗi chân móc một mũi kép cho đến hết cái cạnh dài thứ hai. Đó là cạnh ngắn thứ nhất chúng ta sẽ có 8 mũi, cạnh dài thứ hai các bạn sẽ móc đều là 40 mũi kép. Cạnh thứ hai các bạn sẽ móc tương tự như cạnh thứ tư là mỗi cạnh chúng ta có 40 mũi móc kép nha. Rồi cạnh ngắn thứ ba này mình sẽ móc tương tự giống như cạnh ngắn thứ nhất này là 8 mũi kép. Đó. Chúng ta sẽ móc tương tự như vậy. Thì tổng hết cái vòng tròn khi mình lên phần thân túi là chúng ta sẽ có nè 8 cộng 8 là bằng 16, cộng dưới 40 cộng 40 nữa là chúng ta sẽ có tổng là 96 mũi kép cho hàng đầu tiên của phần thân túi nha. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong phần đầu tiên của hàng thân túi và mình sẽ gặp các bạn ở chân cuối cùng này là chân thứ 96 nha. Rồi mình đã móc xong đến chân thứ 96 rồi thì các bạn sẽ bẻ cái phần thuận nó ra bên ngoài và phần mặt ngược nó xoay vào trong là chúng ta đã tạo được cái phần đáy túi nè. Đây, mình lên hàng thân túi là một hàng rồi. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc một mũi dời vào cái chân móc đầu tiên của mũi kép đó các bạn, là tính là xích thứ nhất, xích thứ hai, xích thứ ba. Đó là đỉnh đầu của mũi kép đầu tiên nha. Rồi các bạn sẽ kéo qua cho mình một mũi dời, siết chặt lại là mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích, 2 mũi móc xích. Rồi tại chân móc đầu tiên này móc cho mình một mũi kép và các bạn sẽ móc ở cái cạnh ngắn này liên tục cho mình là 8 mũi kép nha. 1 2 rồi 3 4 5 6 7 8 là chúng ta đã móc xong cái phần mép ngắn. Bây giờ vào cái phần mép dài này các bạn sẽ chia cho mình nè. Mép dài này nó có 40 mũi móc thì các bạn sẽ chia một cụm cho 5. 40 chia cho 5 là 8 thì các bạn sẽ chia ra một cụm là 8 8 8 8 5 lần như vậy là các bạn sẽ bắt đầu lên xích cho mình nha. Rồi móc tiếp theo cho mình là 8 mũi kép ở 8 chân móc liên tiếp nhau ở cái phần cạnh dài này. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi 8 mũi kép nha các bạn. Từ cái góc ngắn này qua tới cái phần này là 8 mũi kép. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chia một cái đoạn xích để mình luồn cái sợi ri băng vào nè. Móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Xong 8 mũi móc xích, các bạn lại quay vào ngay tại cái chân đó các bạn, cái chân đỉnh đầu của mũi kép nha các bạn. Tại cái chân đỉnh đầu này nó sẽ có 2 mép len bên này và 2 mép len bên này. Đó, các bạn sẽ lưu ý cho mình nó vào phải 2 mép len như vậy nha. Và các bạn sẽ móc vào 2 mép len đó một mũi dời qua luôn một mũi ở trên kim nữa. Đó là mình đã tạo xong một cái đoạn xích để các bạn sẽ luồn sợi ruy băng vào nha. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp 8 mũi kép liên tiếp ở 8 chân móc nữa. Rồi móc tiếp theo cho mình 8 mũi kép liên tiếp nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi các bạn sẽ chia tiếp một cụm thứ hai là lên cho mình 8 mũi xích nè. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong rồi các bạn lại đâm kim vào đúng cái vị trí mà mình hướng dẫn lúc nãy. Ngay tại đỉnh đầu này nè các bạn. Đỉnh đầu này nó sẽ có 2 sợi len. 2 sợi len. Đó, các bạn sẽ qua luôn 2 vòng như vậy nha. Móc qua cho mình một mũi dời luôn qua chân móc tiếp theo. Đó là mình đã tạo được xong 2 cụm. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự cho mình 2 cụm nữa. Tức là các bạn sẽ móc tiếp 8 mũi kép rồi lên 8 xích, hạ xuống 8 mũi kép lên 8 xích, rồi tạo thêm cho mình 2 cụm nữa như vậy nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã tạo xong 2 cụm tiếp theo nha. Rồi mình đã chia xong được 4 cụm xích rồi này các bạn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp theo nha. Ở cái phần xích cuối cùng này các bạn sẽ móc tiếp vào đây cho mình là 8 mũi kép liên tiếp ở 8 chân móc cho đến cái cạnh ngắn này nha. Các bạn sẽ móc 8 mũi là nó sẽ tiếp giáp với cái cạnh ngắn. Rồi đến cái cạnh ngắn này các bạn sẽ móc tiếp cho mình là 8 mũi kép nha. Rồi 8 mũi kép xong thì các bạn sẽ móc tương tự ở cái mép bên này, nó sẽ giống tương tự như mép bên này, là các bạn cũng móc tiếp 8 mũi kép nữa, rồi mình chia cụm ra nữa. Đó, các bạn sẽ chia tiếp 4 cụm như vậy. Rồi tổng là ở mép ngắn này 8 mũi kép, rồi qua mép dài này các bạn sẽ móc tiếp 8 mũi kép nữa, thì mình sẽ móc tổng là 16 mũi kép. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc đủ 16 mũi kép qua đến cái chân đối diện với cái chân mà tạo xích đây nha. Rồi mình đã móc đến chân mũi kép thứ 16 rồi, các bạn sẽ giống đối diện qua thì nó sẽ song song với cái phần mà chúng ta tạo xích này, thì các bạn sẽ tạo lên cho mình một cụm 8 mũi móc xích nè. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong rồi các bạn cũng đâm kim vào 2 cái mép len ở đỉnh đầu của mũi kép này nè các bạn. Đó, rồi chúng ta cũng kéo qua một mũi dời. Rồi các bạn sẽ thực hiện chia cho mình thêm 3 cụm nữa. Đó, cứ 8 mũi kép là chia một mũi xích, là nó sẽ đối xứng với phía bên này nè các bạn. Đó, 8 kép lên một cụm 8 xích, 8 kép 8 xích. Rồi các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến ở cái phần cụm xích cuối cùng này nha, là các bạn sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa cho mình nha. Nó sẽ đối diện như cái phần chân ngắn này nè các bạn. Mình đã móc xong 3 cụm còn lại rồi, là nó sẽ đối xứng qua như vậy nha. Rồi bắt đầu ở đây còn 8 chân móc nè các bạn. 8 chân móc các bạn sẽ móc liên tiếp 8 mũi kép nữa nha.
8 mũi kép liên tiếp ở 8 chân móc để cho nó tiếp giáp lại một vòng tròn của hàng thứ hai. Đó, thì các bạn sẽ móc đều cho mình như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Mỗi chân móc là một mũi kép cho đến chân cuối của vòng tròn này nha. Đến chân cuối cùng rồi thì chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay đỉnh đầu của mũi kép, tức là mũi xích thứ ba nha. Xích thứ nhất này, xích thứ hai này, ngay tại cái xích thứ ba này. Đó, các bạn cứ nhìn thấy cái chân ở thứ ba là chúng ta sẽ đâm kim vào đây, kéo lên qua là mình đã xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên tới hàng thứ ba, các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích và đâm kim vào trong móc đầu tiên này, một mũi kép. Các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình 16 mũi kép ở 16 chân móc cho đến cái đoạn mà chúng ta chia mũi móc xích là các bạn sẽ dừng lại, mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Đây, từ cái đoạn góc cạnh ngắn này các bạn móc tới cái đoạn mà chia xích này là 16 mũi kép nha. Rồi các bạn móc tới góc này nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng giáp với cái phần đoạn móc xích rồi. Bắt đầu chúng ta lên 8 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 và chúng ta cũng làm một mũi dời để tạo cái phần luồn dây ri băng. Rồi, tại cái chân móc này nè, các bạn sẽ để ý để chúng ta móc tiếp qua cái phần chân kế tiếp. Chân mũi kép là mình đã đâm vào đây, ngay tại chân này thẳng lên. Rồi tới chân mũi kép này, các bạn sẽ bẻ cái phần sợi xích này ra này, bẻ sợi xích này ra, rồi ngoắt sợi lên. Các bạn sẽ đâm tiếp qua ngay cái tại chân này này, chân mà chúng ta móc một mũi kép và vừa móc mũi xích đó. Đó, các bạn sẽ đâm kim vào đây nha. Đây, vẫn móc mũi kép bình thường, rồi siết chặt lại là mình đã tạo được một cái mũi cụm xích của hàng tiếp theo. Đó, các bạn nhìn thấy nè, cái phần này nó bẻ xuống và cái mũi kép mình vẫn móc tiếp theo ở chân tiếp theo này, chứ các bạn đừng có bỏ sót chân móc nào hết nha. Và chúng ta sẽ móc liên tiếp 8 mũi kép liên tiếp ở 8 chân móc để mình tạo tiếp tới cái cụm xích tiếp theo. Đó, nó luôn luôn là cách nhau là 8 hết các bạn nha. Và lên mũi xích cũng là 8. Đây, cái chân móc cuối cùng đây, các bạn sẽ đâm kim vào tại cái chân móc cuối cùng này cho nó đủ 8 mũi kép nha. Đủ 8 mũi kép rồi thì các bạn sẽ lên cho mình 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi cũng đâm một mũi dời vào chân móc đầu tiên này, kéo lên qua và bẻ cái phần mũi móc xích này xuống nè. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi kép vào ngay cái chân đây, cái nách, cái lỗ đó các bạn nha, cái lỗ của cái chân móc đó. Đó, các bạn sẽ móc vào đó một mũi kép nữa. Đó, cứ như vậy các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình nha. Rồi các bạn sẽ móc như vậy cho mình, cứ cách 8 kép rồi đến cụm xích, 8 kép rồi đến cụm xích. Cái đoạn này là các bạn sẽ móc nè, 8 8 8 đó, 8 mũi kép. Cái đoạn nào lên xích thì các bạn sẽ lên xích, đoạn nào mà móc mũi kép bình thường thì các bạn sẽ móc mũi kép bình thường. Đó, mình sẽ làm tương tự giống như hàng thứ hai này. Đó là các bạn cứ mỗi hàng là các bạn đều sẽ móc công thức tương tự giống như hàng thứ hai vậy đó. Rồi mình sẽ móc liên tiếp cho Liễu là
14 hàng móc cho đến hàng thứ 14 thì cộng với một cái hàng mũi đơn, một mũi kép bình thường này nữa thì cái phần thân túi của mình có tổng là 15 hàng nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 15 nha. Nếu bạn nào muốn cái thành túi của mình nó cao hơn, nó rộng hơn, đựng được nhiều đồ thì các bạn có thể móc tăng size lên hàng thứ 18 hoặc 20, đó là tùy nhu cầu của các bạn. Rồi thì mình sẽ móc đến cái hàng số đo mà mình mong muốn rồi dừng lại, mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 15, các bạn sẽ đo xem chiếc túi của mình nó đạt được kích thước bao nhiêu để chúng ta điều chỉnh cái phần thân và mình sẽ móc lên phần quai nha. Rồi từ cái phần đấy mà các bạn đo lên là 24 cm rồi thì kích thước như vậy là các bạn đã đạt rồi nha. Để bắt đầu mình sẽ chia lên phần quai nữa là vừa. Tại cái hàng này các bạn sẽ rút hết tất cả là 8 đường nối gân này cho mình lại rồi mình mới móc tiếp nha. Rồi thì cách rút tất cả các cái đường này như sau. Đây, cái chân cuối cùng này, phần ở dưới gáy túi, đáy túi đó các bạn sẽ luồn qua cái sợi kế tiếp. Rồi, lấy sợi kế tiếp các bạn sẽ luồn qua nữa. Nó đơn giản thôi các bạn à, cứ lấy cái sợi ở dưới luồn lên sợi ở trên. Luồn cho đến chân cuối cùng luôn nha. Và luồn hết 8 hàng như vậy ở hai mặt túi luôn. Đấy, luồn thẳng như vậy nha. Rồi các bạn luồn xong hết tất cả các hàng rồi mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi sau khi luồn xong thì cái chân cuối cùng nó sẽ còn chừa lại như thế này. Đó, các bạn sẽ luồn hết cho mình hai mặt như vậy nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc lên hàng 16 của phần thân túi. Hàng 16 này các bạn sẽ móc đều cho mình là mũi kép hết, không có tạo xích nữa nha. Đầu tiên các bạn lên cho mình 2 mũi móc xích. Rồi móc chân đầu tiên một mũi kép. Chân thứ hai một mũi kép. Móc đều từ góc này cho đến cái cụm xích này là 16 mũi kép cho mình nha. Rồi mình đã móc đến chân thứ 16. Rồi cái đoạn mà chúng ta móc mũi móc xích lên này nè, mình sẽ móc như sau. Các bạn sẽ ngoắt sợi len và luồn cái kim qua cái đoạn móc xích này, luồn qua và đâm kim vào tại cái chân móc xích ở dưới. Đây, ở dưới cái đoạn móc xích này nó có chân mũi kép đó, các bạn sẽ đâm kim vào đó và móc lên một mũi kép bình thường. Một mũi kép bình thường này là chỉ cần luồn qua mũi móc xích thôi, chứ chúng ta vẫn móc mũi kép bình thường nha. Rồi đó là mình đã luồn xong cái đoạn móc xích qua mũi kép rồi. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình 7 mũi móc kép còn lại ở 7 chân móc này. Rồi móc tiếp theo cho mình cho đến cái đoạn cụm móc xích tiếp nữa nha. Đó, nhớ là móc đều là mỗi chân móc một mũi kép đó các bạn. Rồi ở cái nách cuối cùng này đây, các bạn nhớ là đừng bỏ sót chân móc nha. Cái chân cuối cùng nó nằm sát vào ở trong cái mũi móc xích đó, là các bạn nhớ phải móc vào cái chân đó. Rồi đến cái đoạn móc xích này mình sẽ xử lý tiếp tục giống như mình vừa hướng dẫn đó. Ngoắt sợi len trước, rồi cho cây kim vào trong cái đoạn móc xích này trước nè. Đó, rồi mình sẽ đâm kim vào tại cái đỉnh đầu của mũi kép này, mũi kép ở hàng dưới đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ kéo lên qua đoạn móc xích đó luôn
và móc lên một mũi kép bình thường. Đó, mình đã xong, xử lý xong cái đoạn mũi xích thứ hai, và chúng ta cũng móc tiếp 7 mũi móc kép liên tục ở 7 chân móc nữa để mình móc tới cái đoạn móc xích thứ ba. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy nha, móc đều hết cho mình mỗi chân móc một mũi kép, và đến đoạn xích là các bạn sẽ nhớ luồn vào. Đó, ở hàng thứ 16 này thì các bạn sẽ móc tổng là 96 mũi móc kép cho mình. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến chân cuối cùng nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng và chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của đỉnh đầu mũi kép này để kết thúc hàng. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 17, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này, móc cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 16 mũi đơn ở 16 chân móc nha. Đây, các bạn sẽ móc đến cái đoạn mà có một móc xích đó cho mình, là gồm 16 mũi đơn liên tiếp ở 16 chân móc. Rồi, 16 mũi đơn rồi thì chúng ta sẽ giáp với cái phần mũi móc xích này. Thì bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ chia phần quai nha. Phần quai thì các bạn sẽ chia phần quai sách nó nằm ở cái vị trí này. Cái vị trí mà chúng ta chừa cái đoạn móc xích đó thì các bạn sẽ, cái phần quai nó sẽ nằm cong ở cái đoạn này. Đó, còn cái phần trong này là chúng ta sẽ không có móc nữa. Đó, bây giờ là chúng ta sẽ chia phần quai. Rồi. Thì tại cái chân móc thứ 16 này là cái chân mà nó tiếp giáp với cái đoạn móc xích đó các bạn, thì các bạn sẽ móc tiếp cho mình thêm 2 mũi đơn nữa, là 18 mũi đơn tất cả các bạn nha. 2 mũi đơn nữa để cho cái đoạn mà mình chia phần quai sách á, nó sẽ đi vô trong chừng 2 chân móc. Cái đoạn mà đường nổi gân của cái dây ruy băng đó đi vô trong cỡ 2 chân móc nha, là 18 chân móc xích, 18 mũi kép, 18 mũi đơn sorry các bạn. Bắt đầu chúng ta sẽ móc lên mũi móc xích để mình chia phần quai nè. Rồi các bạn sẽ móc tổng cho mình là 60 mũi móc xích nha. Rồi 60 mũi móc xích để tạo cái phần sợi dây quai đeo. Rồi xong 60 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ hạ xuống tại cái chân móc mà cách một đoạn xích này, đoạn xích thứ hai, xích thứ ba và xích thứ tư này. Tại cái chân xích thứ tư này các bạn sẽ móc lùi vô 2 mũi đơn. Tại vì góc này mình cũng móc 2 mũi đơn thì góc này mình cũng lùi vào 2 mũi đơn. Đây, tại cái đoạn móc xích này nha, các bạn sẽ lùi vô 1 2. Rồi các bạn móc vào đây cho mình 2 mũi đơn và chúng ta sẽ móc liên tiếp cái phần dây quai này bằng mũi đơn đi tiếp nha. Rồi các bạn sẽ móc đều từ góc này đi qua góc này. Đây, các bạn sẽ móc là 8 đơn, 8 đơn, 8 đơn là 24 mũi đơn cho mình nha. Đó, các bạn sẽ móc liên tiếp 24 mũi đơn cho đến cái đoạn mà cụm tạo móc xích này, các bạn sẽ dừng lại tiếp nha. Rồi đến cái chân mà có cái đoạn móc xích này là mình sẽ móc lùi vào thêm 2 mũi đơn nữa. Móc tới 2 mũi đơn các bạn, móc tới 2 mũi đơn nữa để chúng ta tạo cái phần dây xích làm quai đeo nó đối xứng với cái phần bên kia nha. Đó là tổng là chúng ta sẽ móc từ phần quai bên này cho đến phần quai bên này là 26 mũi đơn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ chia lên phần quai để từ này nó sẽ vòng qua bên cạnh này để tạo một phần quai xích tương tự như này. Thì các bạn sẽ móc cho mình cũng 60 mũi móc xích như vậy nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 60 mũi móc xích cho mình.
Rồi tại cái chân móc mà mũi móc xích này, đây cũng cách tương tự như vậy nha, 1 2 3 4. Rồi mình sẽ móc vào cái đoạn móc xích thứ tư này, và từ cái đoạn móc xích này các bạn sẽ lùi qua 2 chân móc cho mình để chúng ta tạo tiếp gắn cái sợi dây quai đeo vào nha. Rồi móc lên cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc cho đến chân cuối cùng là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình nha. Rồi từ cái điểm này cho đến cái điểm này là 8 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp 8 mũi đơn vào 8 chân móc cho mình tiếp theo. Đến cuối hàng mình sẽ kết hàng bằng một mũi dời vào đỉnh đầu của mũi đơn này, kéo lên qua. Rồi bắt đầu chúng ta lên tới hàng tiếp theo, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi mình sẽ móc liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn nữa. Đó. Rồi từ cái đoạn này các bạn sẽ móc tiếp đến cái đoạn này cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nữa nha. Ở đây là có 8 là 16, với thêm 2 mũi đơn này nữa là tổng là chúng ta sẽ móc 18 mũi đơn nha. Đến phần dây quai, bắt đầu chúng ta sẽ móc vào phần dây quai này cũng bằng mũi đơn luôn, nhưng mà các bạn sẽ cho kim vào một mép len thôi nha. Đây, một mép len, và chúng ta sẽ móc lên mũi đơn bình thường. Đó, các bạn sẽ móc đều cho mình là 60 mũi đơn ở cái phần dây quai này. Đấy, các bạn lưu ý nè. Rồi một mép len ở phần đây, rồi kéo qua móc lên một mũi đơn. Đó, các bạn sẽ móc đều 60 mũi đơn liên tiếp cho đến cái phần chạm với phần dây quai này nha. Rồi mình đã móc xong cái phần dây quai, rồi bắt đầu tiếp giáp với cái phần này. Các bạn sẽ móc vào đây bằng mũi đơn, toàn bộ bằng mũi đơn hết các bạn nha. Rồi đây, ở chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào cái chân kế tiếp nha. Đây là cái chân cuối để mình lên sợi xích, thì các bạn sẽ móc vào chân kế tiếp này cho mình một mũi đơn. Đó. Rồi các bạn sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn cho mình cho đến cái phần tiếp giáp với cái sợi dây mà chúng ta sẽ móc lên phần sợi dây 60 mũi đơn nữa. Đó, tương tự như mình hướng dẫn vậy. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Từ mũi đơn bên này các bạn sẽ móc tiếp giáp với vào phần dây xích này. Rồi dây xích các bạn cũng lên mũi đơn tương tự như dây xích bên này và hạ xuống đây. Các bạn sẽ móc tiếp vào đây bằng mũi đơn bình thường cho đến chân cuối cùng tiếp giáp với bên này ha. Đến cái đoạn tiếp xúc với dây quai cuối cùng này thì các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên của mình lên xích, là các bạn không móc giống như lúc nãy mình hướng dẫn nha. Móc vào chân thứ hai, chân này bỏ này, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Đó là cái phần dây quai của mình nó sẽ thẳng lên, nó sẽ đẹp nè. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình các cái mũi đơn còn lại cho đến chân cuối cùng nha. Nếu các bạn nào muốn phần dây quai chắc chắn á, thì các bạn sẽ móc thêm 2 đến 3 hàng mũi đơn nữa để cái phần dây quai của mình nó bự ra, nó chắc ra để mình đeo nó không giãn. Rồi đến chân cuối cùng này chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời nè vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Đó. Rồi bắt đầu các bạn thấy sợi dây quai của mình nó đủ chắc chưa? Nếu mà chưa đủ chắc thì các bạn sẽ đi thêm một hàng mũi đơn nữa cho mình. Các bạn cũng lên một mũi móc xích và móc đều liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn cho đến phần dây quai. Mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp nha. Đây, từ cái chân này cho đến cái chân này các bạn sẽ móc tiếp một mũi đơn như vậy đều hết nha.
Rồi đến phần dây quai này, các bạn cũng móc đều mỗi chân móc một mũi đơn cho mình, cho đến tiếp xúc với phần dây quai cuối cùng bên kia. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy thôi. Cái phần này là mình chỉ móc thêm vào thôi, mình không có chia mũi nữa nên là đơn giản, các bạn sẽ móc nhanh cho mình nha. Đó, mỗi chân móc một mũi đơn đều như vậy thôi. Thì các bạn sẽ móc đến chân cuối của phần quai thì hạ xuống đây một mũi đơn bình thường á, mỗi chân móc nó hiện sẵn một mũi đơn rồi. Các bạn sẽ móc tiếp qua bên này, rồi đệm thêm một hàng đơn lên phần quai này và hạ xuống phần đây. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến chân cuối cùng này luôn nha. Rồi, mình đã móc xong đến phần dây quai cuối cùng và tiếp giáp với chân cuối này. Chúng ta móc một mũi dời vào chân móc mũi đơn đầu tiên này, kéo lên siết chặt lại và mình cắt lên. Rồi, các bạn nào mà muốn cái phần dây quai to hơn thì các bạn sẽ đệm thêm một đường đơn như cái đường mình vừa hướng dẫn lúc nãy đó là được nha. Rồi cho kim khâu len và chúng ta sẽ rút cái sợi len thừa này đi vào phía trong túi luôn các bạn. Tại cái trong móc này nha, các bạn sẽ đâm kim xuống bên trong túi, siết chặt lại. Rồi là các bạn sẽ thấy cái đoạn mùi nối này nó đều, nó không có bị hở ra. Rồi tại cái chân móc đó là các bạn sẽ đâm ngược lại một mép len, một mép len thôi, đâm ngược lại, siết chặt lại cho mình. Rồi đó là cách giấu len nha. Rồi các bạn thấy là cái mối nối nó đều, nó bằng ha. Rồi chúng ta sẽ đưa kim vào bên trong túi nè, mình sẽ giấu vào phía trong này và chốt len cho mình nha. Đây, các bạn sẽ giấu vào khoảng tầm 4 đến 5 trong móc cho nó chắc chắc. Rồi nếu chắc ăn thì các bạn sẽ chốt thêm len cho nó cứng cáp cái túi rồi mình mới cắt len nha. Cái đoạn này là các bạn phải giấu cho thật là kỹ để mình đeo đồ nặng nó không có bị tuột, không có bị bung đó các bạn. Rồi cứ giấu nhiều mũi rồi chúng ta sẽ vòng lại mình đã giấu xong nha. Rồi các bạn cắt len là mình giấu xong cái phần túi nè. Giờ đến công đoạn chúng ta luồn ri băng nha. Thì cái túi mình nó có hai mặt thì các bạn sẽ luồn cho mình hai mặt hai kiểu. Một kiểu là bản lớn như vậy, một kiểu là bản nhỏ 1 cm. Rồi thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn luồn bản nhỏ nha. Bản lớn thì các bạn sẽ cắt cái đoạn này, nó có chiều dài khoảng tầm 160 cm. Còn bản dài này là bản nhỏ cho các bạn. Bản nhỏ thì các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn là nó có chiều dài là 2 cm nha. Tại vì cái bản nhỏ này mình sẽ để cho cái sợi dây nó dài kiểu nơ như vậy để chúng ta tạo kiểu. Còn bản ngắn á, cái bản bự này nè, thì tại vì các bạn nó đã bự rồi thì các bạn sẽ cắt ngắn thôi cho nó vừa với phần túi thôi. Đó, mình sẽ canh chỉnh chiếc túi nó được hai mặt nha. Rồi chúng ta dùng kim khâu len và bắt đầu luồn cái sợi dây ri băng vào. Cái bạn lớn á, đây là các bạn nhỏ là các bạn luồn nó sẽ dễ đúng không? Rồi còn cái bạn lớn nè, mình hướng dẫn các bạn luồn cái bạn lớn luôn nha. Bạn lớn thì các bạn sẽ gập lại làm đôi, nếu mà khó quá thì các bạn sẽ gập lại làm tư, rồi mình sẽ cho vào cái kim khâu len thôi. Đó, như vậy các bạn nha. Còn bạn nhỏ thì đơn giản rồi, mình chỉ cần là gập đôi lại bẻ vào là được nha. Rồi đầu tiên nè, cái chân ở trên cùng nè các bạn sẽ cho vào cái chân trên cùng trước. Rồi tại đây là các bạn sẽ rút và canh cho hai cái sợi này bằng nhau luôn nha. Rồi canh cho hai cái sợi ở cái đoạn cuối cùng này phải bằng nhau trước rồi mình mới rút vào. Mình phải canh bằng khi mình rút á, là mình khỏi phải điều chỉnh nữa nha. Đó. Rồi các bạn sẽ luồn chéo zigzag nha. Mình luồn cái sợi đầu tiên trước thì cách 4 này, đây là gọi là cụm đầu tiên thì cách 3 nha. 1 2 3. Các bạn sẽ luồn chéo qua cụm thứ 3. Rồi cái sợi bên này các bạn sẽ luồn chéo lại cũng là tại cách 3 chân nha. 1 2 3. Đó, các bạn sẽ luồn chéo qua. Đó, là tính từ cái góc chúng ta luồn sợi ri băng này cho đến cái góc mình luồn sợi ri băng tiếp theo là 4 cụm nha. 1 2 3 4. Đó, 4 cụm nhưng mà cách ra 3 chân thì là 4 cụm đều đều như vậy.
Đó, là bạn sẽ luồn chéo như vậy. Là bắt đầu tới cái sợi bên này. Cái sợi bên này cũng các bạn cũng tính ra 4 chân nè, đối xứng qua bên này, đối xứng qua đây. Là các bạn sẽ tính xuống nè, từ cái chân này các bạn tính xuống này, 1 2 3 4. Rồi các bạn sẽ luồn chéo qua đây. Rồi tại cái chân bên này nha, cái chân bên này các bạn sẽ đâm chéo qua đây, nó sẽ đối xứng như vậy đó. Rồi mình luồn một sợi trước, rồi chúng ta sẽ luồn sợi còn lại sau nha. Đầu tại cái chân bên này để các bạn sẽ xẻo qua. Đã tính từ cái góc này trượt xuống là các bạn cách 8 chân này, 2 2 4 6 8. Đó, các bạn cách xuống 8 chân cho mình nha. Rồi tại cái chân này các bạn sẽ cách xuống 4 nè, 1 2 3 4. Rồi cách 4 chân, rồi mình sẽ đâm chéo qua. Đâm chéo qua đây. Đó, còn dư lại một mép cuối cùng nha. Rồi mình sẽ cho tiếp cái sợi thứ hai vào đây. Chúng ta sẽ luồn chéo tương tự như vậy nha. Hàng thứ hai này thì các bạn chỉ cần luồn chéo qua như vậy thôi. 2 4 đây. Chân thứ tư cách 3 chân thì nó gọi là chân thứ tư nha. Đó, rồi mình sẽ đâm chéo qua cái chân bên này. Các bạn chỉ cần đâm chéo đúng qua chân bên này thôi là được. Đó, cứ cách là 4 nè, 1 2 3 4 như vậy đó các bạn. Rồi khi mình luồn á, mình sẽ canh cho cái sợi ri băng của mình nó nở bự ra nha. Cái đoạn nào mà nó bị cong cong như vậy là các bạn sẽ canh cho nó nở ra như vậy nha. Rồi mình sẽ đâm chéo lại như vậy nữa. Đây. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc hoàn thành xong cái mẫu túi nơ rất là cưng, rất là bánh bèo. Rồi hai mặt luôn ha, các bạn sử dụng được hai mặt. Mặt nào các bạn thích mặt nào thì các bạn sử dụng mặt đó thôi. Rồi mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu các bạn có mới ghé kênh của Liệu lần đầu tiên thì nhớ ấn vào chuông đăng ký để các bạn sẽ theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liệu nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.